vẫn biết giận dỗi, vẫn thích được ngợi khen, vẫn sẵn sàng khóc cười. Nhưng ở dưới đáy những cái đó còn có cái gì nữa nhỉ? Có hay không? Nếu có, tại sao lôi nó lên không được? Nếu không, sao ta cứ đinh ninh rằng có? Một mùa đông băng giá sẽ tới, và không thể dung tha những gì non nớt, bé bỏng và phù hoa. Phải vượt qua những giai đoạn còn non nớt bé bỏng phù hoa để mà chịu đựng. Phải già dặn, phải cô độc, phải sẵn sàng nghiến răng mà chịu đựng. Nhìn những hàng cây trụi lá đứng đợi chờ một cách anh dũng và bền bỉ mùa đông sẽ tới. Tôi cảm nhận được tất cả ý nghĩa của bài học về sự chuẩn bị chịu đựng. Thoạt đầu có vẻ như là một đám mây đi qua. Nhưng sau vài giờ, tôi bắt đầu cảm thấy cơ thể của tôi chuyển thành khói và trôi nổi. Tôi trở thành một đám mây khổng lồ. Tôi luôn nghĩ bản thân tôi như một thực thể vững chắc. Và đột nhiên tôi thấy cơ thể tôi trống rỗng hoàn toàn. Tôi thấy rằng bản thể đã làm nên tôi thực sự là một sự chế tạo. Tôi nhận ra bản chất thật của tôi thực tế hơn nhiều. Cả xấu hơn và đẹp hơn là những gì tôi có thể hình dung được. Bạn bè chỉ muốn bạn xuất hiện theo hình thức quen thuộc mà họ biết. Nhưng đó là điều không thể. Làm sao khi chúng ta có thể tiếp tục sống mà không có sự thay đổi? Sống nghĩa là phải chết. Chết trong từng giây, từng phút. Chết trong cơn bão tố để làm điều kiện cho sự sống phát sinh mãi mãi, hoài hoài. Còn tôi thì thành một bãi chiến trường. Ra khỏi cơn bão tố thì mới biết còn hay mất. Còn hay mất, đây không phải chỉ cho sinh mệnh. Còn hay mất, đây chỉ cho một cái gì quan trọng hơn sinh mệnh. Đó là cái ta trước giờ bão tố. Lúc đó, tôi cảm thấy tôi rất cần những người thương yêu. Nhưng tôi cũng biết rằng nếu có mặt họ trong những lúc đó thì tôi lại càng cô đơn hơn, càng đau khổ hơn. Có lẽ tôi phải đánh đuổi họ, hoặc là tôi trốn chạy họ. Nghĩa là tôi phải đánh đuổi tôi. Khi cơn bão tố đã gây sông tan nát, khi những lớp vô hồ rã xuống, thì quang cảnh cũ cũng vừa tan. Trong hoang vắng, có một vài tia nắng xuất hiện từ chân trời xa rọi tới. Những tia nắng đó đã không sưởi ấm được cảnh tượng chút nào, mà còn làm cho tăng thêm tính chất cô đơn và hoang tàn của mặt đất. Tôi xuất hiện trầm lặng,
mình mang đầy thương tích và rất cô đơn. Một thứ cô đơn tuy có sức mạnh nhưng vẫn là cô đơn. Trong hình thể mới, tôi biết Nguyên Hưng không nhìn ra tôi được. Và những người tôi nghĩ là thân yêu cũng không nhìn ra được tôi. Núi sông, trời đất, những ngôi sao lớn nhất và thực hữu, và mặt trời của tôi cũng chỉ nằm trong lòng nhận thức. Đột nhiên, thời gian và khoảng cách tự nhiên tiêu diệt, tan biến. Đột nhiên, năng và sở tan biến. Đột nhiên, diệt và sinh tan biến. Dù em có xa cách vạn muôn do tuần, ấy cũng được nối liền trong một lân hư trần. Dù cho bách thiên vạn kiếp, thì bách thiên vạn kiếp ấy cũng trở về nối liền với hiện tại trong một sát na. Tìm thấy sự thật không phải là tìm thấy hạnh phúc. Anh ước ao trông thấy nó, nhưng hễ trông thấy nó rồi là anh không thể không khổ đau. Thà rằng anh không thấy gì hết. Chân lý là trái của thực nghiệm tâm linh của khổ đau, là sự tiếp xúc giữa tâm linh và thực tại. Thực tại hôm nay cũng như thực tại muôn đời. May mắn lắm hoặc rủi ro lắm, con người mới nắm bắt được nó. Và nó của người này không phải là nó của người khác. Nó của hôm nay không phải là nó của hôm qua. Ý niệm về quá khứ, hiện tại và tương lai như bốc khói. Tôi thấy tôi đứng thấp thoáng ở cửa ngõ của một thứ hiện tại, thoát ly thời gian, thoát ly mọi sự chuyển động. Tôi trỗi dậy và ngồi trong tư thế tham thiền suốt một đêm đó. Không còn gì hết, chỉ có sự vững chãi, an tịnh. Tôi ngồi như một trái núi đá và miệng tôi mỉm cười.